Testing. Three. Yo, hello, testing. Yo, ok. Xin chào các bạn. Mic ok rồi hả? Nãy giờ cái mic nó bị lỗi. I need a new mic now. Chỉ còn 13 phút nữa thôi thì livestream sẽ bắt đầu. Stop audio. Ok, mùa mới, everything new. Cuối cùng cũng nghe được Kali rồi. Nghe được á? Ok, yeah. Ok, sure. Hang on guys, hang on a second. No, not this one. Okay, this one. Hello. Có mất tiếng. Hả? Hello. Toxic. Caustic error. Theo mình thấy thì concoction dễ chơi hơn tại vì không cần phải craft cái bow. Không cần craft vũ khí. Tinh. Hi. Chào bạn hiếu hối. Nó nói sao hồi nữa quay qua ông Triết, mày hít hối không? Anyway. Đúng rồi, không biết có anh em nào ở đây chơi rút không nhỉ? Event chắc chắn là sẽ có rồi. Ruthless thì... để cuối mùa rồi chơi, đầu mùa chơi bức xúc lắm. Chơi muốn đập máy luôn. Chơi cái bên kia quen rồi mà qua chơi Ruthless nó không drop được cái gì hết. Kiểu như 3.19 quay trở lại. Chơi rút là kiểu đồ nguyên build mình. Chào, cái gì? Hello các bạn nha, đồ của mình tính bằng 1 trên mil. Wow. Qua rút chơi mới thấy cảnh gọi là đi kiếm từng cục chào nó khó nào, kiểu vậy. Mà chơi kiểu đó nó cũng có cái thú vị của nó tại vì như cục nào rớt là chất lượng cục đó. Cục bầu đó là có quyền năng riêng. Đấy. Sao đây cần lại xong xóa rồi. Đeo á. Bữa kia cái clip nó bị lỗi quá, lại nó ngắn ngủ mà cho nên là thôi. Cho nên là họ cũng không có giữ. So wait, let me let họ nerf minion không biết 3.20 hay là 3.21 nó búp lại nữa, thiệt thề. Còn lâu nó mới buff nữa. Cần lắm chừng nào mà minions nó phế thiệt là phế, không ai chơi nữa lúc đó nó mới buff. Thời điểm bây giờ là Gazi còn chơi được mà, nhưng mà why not. Để sửa là cái title. Fuck man. Mùa này chắc là nó khuyến khích mọi người chơi curse stacking. I mean it's good right. Coi cái Hex Blast. Hex Blast cũng được.
Nhưng mà cái nhược điểm lộn cái vấn đề của nó là build 2 nút. So Build 2 nút, nhưng mà nếu mà không có Doom như lúc trước nữa, nếu mà xài Blasphemy á thì có thể chơi build 1 nút. Thì nó đúng có cái rồi, aura nó Blasphemy để giống như nó curse làm rồi. cho nó gọn lại. Yeah. Xong rồi làm thêm cái aura effect cho nó rộng ra nữa, đi đỡ chết. Bình thường bên Blasphemy hiện ta để cái Infeeble với lại cái gì nữa nhỉ? Temporal Chain. Cái giảm throw chạy. Phải, I mean có ông nào trên tweet ông chat deadlift Deadly. thề nghe sợ lắm luôn á, thề để mùa này cho chơi game đi chơi. Ở đây có ai coi World Cup không? World Cup? Bữa giờ có xem World Cup không, Kali? No, I don't watching bóng đá because I don't want. Coi đi. Chưa 2 giờ mà coi cái gì? trừ khi á, là Việt Nam á thì ok còn coi nha. Bữa qua Việt Nam đá câu lạc bộ Đức, có Nam thắng. Ảo. Magic. Thằng nào nó đem nó cài hư cái trụ con, sửa hết 10 phút. Việt Nam đã phạt đền vô, ok 2 trái ăn 2-1 luôn. Let's go. Mấy thằng Đức cứ ngỡ ngàng, sửa cái trụ 10 phút, bù giờ 1 phút rồi. Mong là cái list này nó ổn lại chút. Mùa này Tiên đi level lên gặp mấy con nó bị ship gì cũng ức chế quá. Mùa sau nó gỡ rồi. Hồi mùa 3.15 mùa Expedition thì nó còn đỡ nó còn vui lắm. Thì mùa trước vấn đề cũng không phải là Arc Nemesis, vấn đề ở mùa trước là cái list mechanics của nó chán quá. Đi lắm. Chơi ở ngoài chưa chơi xếp hình đủ, vô game cho chơi xếp hình, chơi boost lên. Fuck, I don't want that shit. Với lại mùa trước có nhiều game ARPG mới ra nữa, có New World ra expansion mới, rồi xong 2 cái game on December với lại Torchlight ra nữa, cho nên mọi người cũng kiểu như switch để qua chơi mấy cái game đó ít sớm. Mùa này mà nó không có cái sự kiện November thì người ta quên luôn PoE. PoE là gì? Xong người ta chơi game khác, xong kiểu người ta thôi tôi không chơi PoE đâu, tôi chơi với game này luôn. Nó kiểu vậy, cứ sợ là vậy. Mà thật ra chơi cái game Torchlight Infinite rồi mới thấy là đôi lúc bên Pyrelics nó chậm vậy nhưng mà nó tốt hơn là nó nhanh quá như bên Torchlight. Bên Torchlight chơi tầm 3 tuần 4 tuần là thấy chán rồi. Vì mình cũng không muốn chơi những cái build khác nữa, tại vì cái build mình đang chạy rất là nhanh rồi, mà nó rất là rẻ nữa, cái deck stacking á quá trời nhanh. Xong coi mấy cái build khác cái nào cũng chậm hết, hoặc là nó cũng như vậy mà investment của nó mắc hơn nhiều nữa, cho nên cũng không có động lực để mà chơi thử những cái build khác. Back to PoE. Back to PoE man. Nhưng mà con Shotlight Infinity cũng hút người chơi á, thấy mấy ông trong Discord chơi cũng nhiều. It's fine. Nó chơi ngắn hạn thì nó vui á, nhưng mà chơi dài hạn thì chán lắm. Với chủ nhớ là cái bao nhiêu lâu thì nó mới đổi list một lần không ở bên Shotlight Infinity? Shotlight tháng 1 nó ra tới chơi bên đây rồi xong con đó chơi. Wow. Thầy mùa sau mà ông nào coi stream tôi đang stream mà nó rớt hai cái me nữa thì chắc thề. Kali sẽ thề là sẽ GA cho mỗi người mỗi mảnh mirror. Kể từ lúc đó GA xong tiền thấy nguyên cái account you have banned IP mở ngoặc. nhiều ông bị ban mà nó không để lý do tại sao bị ban luôn. Cái vấn đề nó cũng hơi lạ nha. I don't know why.
Tại vì bình thường họ ban ít nhưng họ phải để là một cái gì đó nguyên nhân gì đó, có gì ông bị ban xong rồi cái nó cứ để phẩy xong rồi phẩy chứ không bị ở giữa cái gì á. So, Con boss bị lỗi. Mà nếu mà gửi ban appear xong rồi chụp lại tóc mình nó cho người ta con với người ta chắc cũng kiểu ủa cái trường hợp thằng này lạ hả ba không chắc này giờ đặc biệt bên không lý do man. Anh em cho chủ một like nào, 31 người xem rồi, hãy like đi, like đi vì nó miễn phí. Like đi không tốn tiền đâu. Like đi không tốn tiền, chừng nào mà đăng ký hội viên mới tốn tiền. Anyway, cái gì ta, cái Matthew Bill đồng quyết cũng được nè, nó cũng lên nè. Matthew Bill nó cũng đỉnh. Build của ổng nhìn kiểu như nó thú vị, nhìn nó cũng thu hút á. Nó fancy đi đâu cũng được đó nha. Nhưng mà mô tả cái build này của ổng thì ổng bị một cái vấn đề gọi là single target là phải swap vào vũ khí cái gear hai, swap vào gậy gear. It's fine. Thấy chơi cái game này là phải có hai nhân vật, một nhân vật là chuyên mapping, một nhân vật là chuyên bossing. Chứ build một nhân vật mà đi cả hai thì đầu tư hơi bị nhiều. Còn không lại đến với kênh của Thiêu. Với chủ nhất cái build mà mấy cái lốc xoáy. Relic Impact, Relic of the Past. Mùa này không biết còn chơi cái build này được không ta? Thấy build này mong mà đừng nói vì cái build này nhìn cũng vui mà. Tại vì không còn cái League of Calandra, không có kiếm được cái nhẫn và ăn thêm ăn qua thêm cái máu á thì sẽ còn chơi được. Còn không chơi cái lốc xoáy trước gửi với chủ, chơi cái đó cũng vui nhưng mà chơi đó hơi lắc. Oh fuck, quên webcam. Shit man. Anyway, bạn em bán lại cho em cái máy i5 10.400 với 060 chơi game này có bị đuối không nhỉ? Cũng bình thường à. Trước anh cũng xài con giống y chang vậy, chơi cũng ổn mà, nó không có vấn đề đâu. Tùy build nữa mà. Chừng nào mà xài con i3 ấy, thì lâu lâu nó còn hay bị vấn đề gọi là nó bị chập, nó còn hay bị giật, nó render không kịp á. Xài i7 đi còn bị lag. Xài i3 là coi như cực hình luôn, giống như là hồi nữa quay qua thấy hùng CPU tiện bốc khói lên á. That's when I'm taken. Nó taken cũng được. Trước anh xài thử cái con i5 rồi, chơi vẫn bình thường. Nhưng mà vô map thì lâu lâu hơi bị giật, nhưng mà nó hơi bị tuột FPS, nó tuột xuống hồi nó còn 2 hay 3 gì. Đồ. Ok, 30 giây nữa và sẽ live tiếp theo. Ok, here we go. Anh em cho mình xin một like nhá. Cảm ơn em. Các bạn tới kịch họ hầu như tôi chưa giờ chơi luôn. Không muốn đụng. Vui mà. Sao nó kiểu nó không có cần bấm nút gì nhiều á, cho nên là thấy nó bị nhàn quá. I don't know. Kali thích hành hạ bản thân bằng cách chơi build nhiều nút. Kali toàn chơi build melee. Alright, anh em bắt đầu vào cái rồi anh em chuẩn bị bỏng ngô đi nhá. Rồi. Đầu tiên thì nó sẽ có cái gọi là trailer cho mùa. Đấy. Nên đôi lúc em xem like nghe anh em nói build này build kia, cái này kia bằng tiếng Anh chả hiểu gì. Có sao đâu, có gì đâu, cái gì tôi thuần dịch lại chứ. Thuần việt lại chứ nhầm. Ít cái body swap chơi cũng vui ấy vậy. Cũng được. Tricking. Fort blink. Fuck. Bruce Blink.
Oh my. Nhìn cũng hay à. Fort lên Ignite. Kiểu như Flicker Strike phiên bản lỗi đi chậm hơn. Nhưng mà phải đợi boss chết nữa, nó hơi lâu. Phải. Hi, I'm Chris Wilson from Wilson. Grinding Games. Wilson. Thanks for joining us for today's live stream as we reveal our Hi. upcoming expansion, The Hi. Forbidden Sanctum, which launches on December 9th on PC and Mac and on December 14th on console. Twitch Đẹp drops check. are Trắng enabled như on vậy. today's live stream, so make sure you Lâu rồi follow the không gặp anh instructions đời below in sao? order to claim your Blood Guard Ông wings. chắc. Here's what you can expect from Mà today's trắng live thiệt stream. á, hay xài We'll filter. start by debuting the trailer for The Forbidden Oh Sanctum, my. and we'll then do a Like deep xài dive app. on the league itself. Mình xài We'll cover app. this expansion's new endgame revamps and Recent content, trailers. and then we'll have a look at all the new skills we're introducing. New We'll skill. then reveal some new Okay, unique oh items shit. and the massive Cool. buffs and rarity adjustments we have made to a variety of endgame But- unique weapons. We'll then briefly cover some balance topics that we have posted articles about recently, jewels, Oh, curses, and the QOL replacement of the arch improvement. nemesis Mấy cái monster chùa nó monsters. sửa lại. Ok, Finally, ok, we'll see, discuss see. the upcoming release of the optional Ruthless game mode before touching on some quality of life improvements and the new supporter packs. The live stream Quality of concludes with a Q&A life session improvement? between What Ziggy the D and fuck me, is that? where we'll answer questions from Twitch chat. Then we'll drop the full patch notes. Let's get started with a trailer for The Forbidden Sanctum, which launches in 1 week. Wait, let me restart my fucking... Ok, vô chủ rồi. Here we go. Many have met their fate here in the shade of Fell Shrine. So step lightly. But here you are bound by new rules. My rules. Each step with gold to tempt you. A foe What the to fuck is that? Sao nhìn wound chúng you. hay vậy? Không, nó nhìn giống như con đi ập lôn lúc mà mở hờ xong nó gớt đồ tinh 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 ra. Wait, what? But do not give up, for vast riches await the bold. What? More altars. Dude. Pillage this sanctum if you must. And one day you Dude. may uncover its secrets. Oh, bro. Lại là một khu vực mới nữa. New skill. Oh. What the fuck? Cây đó được buff. Chứ chủ nghĩ sao Flicker Boy again. Endgame á. Cái đó là Ôi. Nhìn mấy con boss, mini boss, không boss đó, nó giống như bên Dark Souls vậy á. Nhìn cái trang phục nó mặc y chang vậy. Của nó mà búp nè là một cái là tới một chuyện với tôi. December 9 ở Việt Nam là December ngày 10 tháng 12 nha. 12. Thứ bảy tuần sau. Vậy là lúc mấy giờ chú? Khoảng 2 giờ sáng. Mùa Khoảng đông 2 giờ thì 2 giờ sáng. The Forbidden Sanctum is an old Templar enclave, long rumored to be hidden beneath the Fell Shrine ruins. Abandoned for a long time, it is now controlled by a malevolent entity. In this league, you'll explore it, find out its secrets, and deal with the evil that lurks there. The Sanctum Challenge League is a roguelike game, played out one room at a time as you explore Rayclast and the Atlas in Path of Exile. In every area or map you Okay. enter, you can make a choice of which room in the Sanctum you will explore next. On the Sanctum map, you Sao can tự nhiên see cái the contents of a chiêu, few rooms ahead, enabling you to plot a path through its dangerous halls. And the Sanctum is dangerous. Like most roguelikes, you should not expect to be able to complete it on your first try. Getting to the deeper floors requires experience, knowledge, and luck. You should expect that your early attempts will fail, but over time, you'll be able to push yourself farther and farther. As you progress deeper into the Sanctum, you'll find a variety of treasures that will help you eventually fight your way to the dangers that await you at the end of its 4 floors. Eventually, by endgame,
you may be able to push through all 4 floors to face the final boss. Every roguelike needs a resource to help you track how well the run is going. In the Forbidden Sanctum, it is your resolve, indicated by this bar here. As you explore the Sanctum, your resolve is threatened by the dangers within. When you lose all of your resolve, your Sanctum run ends. I don't Your level understand of resolve is anything. maintained between consecutive rooms on your run, but is only shown when you're in the Sanctum itself. The resolve mechanic applies equally to all build archetypes. Your resolve is reduced when you are hit by monsters or environmental hazards in the Sanctum, and these telegraphed attacks are not affected by regular Path of Exile defensive mechanics, such as evasion, armor, or block. While these attacks do some nominal damage to your regular life, the bulk of their impact is against your resolve. This mechanic provides a mechanism for tracking your progress between rooms, where your regular life pool would long ago have been recovered. Another aspect of the resolve system is that characters who are struggling can be ejected from the Sanctum without actually having to die, avoiding experience loss or hardcore death. So maintaining a healthy level of resolve is key as you Ông nào mà chơi navigate hạt the con mà đi Sanctum, cái này chắc sợ and that means chết lắm making luôn rồi. careful choices of what rooms you enter. Fuck. Let's have a look at some of the things that Sanctum rooms can contain. Afflicted rooms cause you to gain an affliction when you enter them. I mean, Afflictions make your Sanctum run more difficult. For example, reducing your resolve recovery, causing rewards to become hidden on the Sanctum map, or causing Sanctum rooms to spawn volatile anomalies that follow you. These minor afflictions accumulate as you get deeper and deeper into a run, making it more challenging. Major afflictions exist and are a big deal. They have significant consequences, such as entirely preventing the recovery of resolve. So, a Sanctum run gets harder and harder as you pick up more afflictions. Sounds great. But every roguelike needs a way for you to gain power throughout your run. In the Forbidden Sanctum, that system is boons. Boons are beneficial buffs that help you as you progress through the Sanctum. Minor boons make things a little easier, such as slowing down monsters or adding a special shield to your resolve called Inspiration. Major boons don't come along often, but have large effects, such as preventing you from receiving more minor afflictions, or recovering your resolve to 50% the next time you run out. Due to the vast variety of afflictions and boons, no 2 runs are the same. Generally speaking, your best Sanctum runs are the ones where the afflictions you choose have little effect on you, and the boons either counteract them or have a large benefit for the strategy you're running. Some rooms in the Sanctum contain a fountain which will restore some of your lost resolve. Others contain afflicted fountains that restore even more resolve at a cost. Rooms with a treasure reward contain chests full of the Templar Aureus currency, a type of gold coin they used for commerce within their Sanctum. You'll also find some Aureus coins from monsters that you kill as you explore. These are picked up automatically, like Azurite, and are not tradable, and like your afflictions and boons, are lost when your Sanctum run ends. Some rooms contain a merchant who accepts your Aureus coins in exchange for boons. Plan your purchases carefully, as you may encounter the merchant again later on with even more expensive boons to purchase. Occasionally, the sinister powers controlling the Sanctum will present you with the choice of making an accursed pact. You are given several pacts to choose from and can even opt to take all that you are offered. All pacts have a big upside and a big downside, such as exchanging a portion of your maximum resolve for a random major boon. It's very dangerous to make a pact, but if you pick the right circumstances, your gamble could pay off. In addition to rewards that help you progress through the Sanctum, many rooms let you immediately receive Path of Exile currency items, but with a twist. Whenever you're offered some currency items that you can receive right away, you are also offered a more valuable option that will be waiting for you after the boss fight at the end of the current floor of the Sanctum. It's a gamble, because if you fail your run before you reach and defeat the boss, you will not receive the reward you picked. Later on, you're offered the extreme temptation of getting a massive currency reward that is conditional on completing your entire Sanctum run without failing. Nếu mà fail thì mất. At a specific point in the Forbidden Sanctum storyline, you'll discover a special altar Tính nói với chủ can đúng be rồi, placed cái này on. giống hay, These anh là relics giống thiệt luôn. directly affect your Sanctum runs and are not lost when a run ends. They persist throughout the League as a permanent source of meta progression. Jesus Christ. Acquiring new and better relics is one of the ways you can push farther and farther with each run you try. Relics cannot be crafted and cannot be traded, as they represent your personal progression throughout the League. You'll accumulate more than you can use simultaneously, so you'll have options to fine-tune your strategy from run to run. You can store your extra relics in the Relic Locker, a free storage space like the Expedition Locker. We don't want to spoil important story details, but the end boss of the Forbidden Sanctum can drop unique items from a pool exclusive to this League.
Chain Today we'd elemental like to show damage you a reduce unique amulet equal called half Eternal Damnation. your This chaos amulet offers a resistance. powerful Oh way to gain shit. additional elemental mitigation by introducing the concept High of elemental alchemy. damage Okay, let's reduction. go. Despite the drawback of reducing your maximum resistances, if you have sufficient chaos resistance, this is more than compensated for. Because of the roguelike nature of the Forbidden Sanctum, defeating the boss of a floor is a difficult achievement and hence rewards a lot of experience. You may fail on the way, so if you do manage it, expect a good experience boost for your achievement. Another reward you can find is a special type of relic called a Sanctified Relic that has mods that directly Increase affect your character's build. Effect all slot on You you. can only unlock one slot for this type of relic, and while these relics can't be crafted through conventional means, you may find special reward rooms in the Sanctum that can modify them. Gia chủ, cái này These em không tính relics nói đâu, exist nhưng mà for nhìn this nó giống cái league lư only hương. and provide a boost to character power for players who are able to master the Sanctum. The Sanctum League offers a roguelike experience that tempts you into taking risks and rewards you with those payoff. What There's the a lot to fuck is this? explore in the Sanctum, and we can't wait to hear about your experiences next week. In Đi each qua mấy expansion phòng phải né leading né up nữa, to Path of vui á. Exile 2's Nhìn nó release, vừa we're reviewing giống Path of lab Exile's mà endgame, vừa with giống new content to heist. explore and improvements to Nhìn how you xong rồi vừa nhìn customize giống your cái endgame clip mà cái nick experience. cũ nhưng mà nó là In the một đường Forbidden thẳng. Sanctum expansion, we're revamping the Atlas tree, reworking how Eldritch Altars don't know. function, and introducing 2 new Atlas memories. A little bit disappointed with the league The Atlas mechanic. tree is generally working really Same, well, dude. but has a few problems we'd like to address. The tree offers you the ability to specialize in killing pinnacle bosses, providing extra rewards when you do so. While this sounds good on paper, it creates a situation where you're incentivized to specialize your tree for regular mapping, save up all of your boss fights, then respec fully into boss mode, and then do all of your saved up boss fights before specking back again. Ideally, the design of the Atlas tree would let you spec into one build and then just play the game. We have removed all boss bonuses from the Atlas tree. What? And baked some of them into the actual base properties of the boss fights. Why? You don't need to allocate the gaze into the abyss notable that makes the Elder more likely I to give drop a a Watcher's fuck. Eye, as he just has that drop chance built in Dude. now. The Atlas tree is now focused on allowing you to specialize into content that you encounter in every map. We also want you to be able to specialize into your favorite leagues even more deeply on the Atlas tree. For each of the 10 leagues that the tree lets you disable, we've added a bunch more passives to the tree. These new passives allow you to increase the league's spawn chance to much higher levels Sao than nó currently remove hết mấy cái possible, boss gì and juice the trời? league even further than before. I hate myself. We're making a number of changes to Eldritch Altars that mostly Cái mùa affect sau đi your farm boss rewards, tiếp but mà. will also affect gameplay decisions you make involving them. Some of Ông the nào mà key kiểu changes đang include spam splitting bot, up the sắp basic spam bot, currency, Scarab, đang and farm bot Divination ngon. card rewards to be Gỡ. explicit in their description of what rewards you'll get. For example, instead of map bosses dropping 3 unknown basic currency items, the altar specifically says which currency item they'll drop. As part of this change, we've removed some of the lower value yet quite common currency rewards Addition from the pool, chaos? such as Orbs of the Augmentation fuck and is Orbs that? of Transmutation. Eh? Speaking of scarabs, these will be less available from altars, but we've improved their availability elsewhere to offset this. Rusted scarabs can now drop from the core drop pool, and we've added a vendor recipe that allows you to upgrade your scarabs up to gilded using the normal 3-to-1 ratio. Oh. You can also perform this action Okay, using the okay, fragment okay, tab okay. using the Essence. upgrade button. Okay. We've made reward types exclusive to different Okay. influences, so that you I know love which it. influence type to invest in if you want to target farm a certain reward. To give you a specific example, if you run Nếu như maps vậy thì influenced họ by, phải say, update Eater lại of cái Worlds, hòm you'll see Có. divine orbs from the basic fragment. currency reward Yeah, okay, more than okay. twice as often It's as cool, it's before. cool, it's cool. We've also Đó là rebalanced cái hòm như rewards là so that bên cái choices hòm that của affect Essence boss ấy. drops or influence monster Nó có cái nút drops are upgrade. comparatively more valuable. The Wrath of the Cosmos keystone has been reworked. Previously, it was so rewarding that players felt obligated to use it despite its extreme level of difficulty. It has retained the risk versus reward element, but with the overall intensity toned down. You can now also get awakened gems from defeating Maven Witness map bosses. Turn This what? additional reward helps further balance the expected returns from the various types of influence. For more detail on these changes, check out the Balance Manifesto we posted last week, Okay. or the upcoming patch What the notes. fuck is that? In the Lake of Calandra expansion, we introduced Atlas Memories. When applied to your Atlas, they unlock a sequence of maps that tells the story of an NPC's past. These stories manifest as specialized encounters that involve New a new Atlas challenge and memory. exciting Oh, rewards. In this expansion, Nó we've không nắp introduced memory. 2 new Atlas Okay, memories, okay, I see. describing events related to Beastry and Domination. The Beastry memory line allows you to capture harvest monsters as beasts for your menagerie. These harvest beasts can be used in 9 new beast crafting recipes. These the fuck? recipes cover an array of options. Wow. For example, you can remove one of the what the special fuck? modifiers from Eh? a Watcher's Eye jewel and then add another.
This can Why? have potent results, Reroll but what you- won't affect the life, mana, or energy shield modifiers. Reroll. You can re-roll an Oh. awakened gem from one type to another. Oh, reroll awakened Another gem. example is that you can also re-roll a synthesis implicit modifier. If your item has more than one synthesis implicit, it will randomly re-roll one of them. The Domination Atlas memory thrusts you into a tale chỗ of nghĩ sao pantheon vậy gods that nhẫn một stand watch fancy. over their shrines. Like regular shrines, these are guarded by monsters and emit a buff that empowers the monsters until you claim Wait, that what the buff for fuck is this? yourself. This Atlas my- memory introduces a new set of shrines with specialized buffs, guarded by rare monsters Shrine that Mai. drop tantalizing rewards. Nice. The Forbidden Sanctum expansion introduces a new type of shard that can drop from Harbingers, Fracturing Shards. When combined together into a full currency item, you get the Fracturing Orb, which behaves the same as the Fracturing Craft from Harvest. Okay. It can be used on any rare item with Fracture at least from 4 Harvest? modifiers. When the orb is applied, it locks one of Oh, the modifiers in place so that further crafting efforts do not affect that modifier. Oh. Items Vậy, fractured vậy in this way là can only have one Harbinger fracture đã modifier. trở lại. Previously, this crafting option was gated behind the Should Oshabi be. fight in Harvest. Should be. Now that it has been rehomed to Harbinger, the Harvest crafting option is no longer available. This means that you'll be able to What? use your Harvest life force and Oshabi kills on other crafts. Shabby. Because fracturing shards drop Kiểu- from kiểu này là Harbingers, giống như you'll be able to Harvest bị target nerf, farm nhưng by mà staking into Harbinger được Harbinger buff. content on your Atlas tree. Something give, The something Forbidden back. Sanctum expansion introduces a number of new skill gems. In addition to some new melee Okay, Val fucking new skills skill, we'll discuss let's later go. in the live stream, there are 2 totally new skills that we'd like to unveil today. Volcanic Fissure is a new fiery slam skill that can be used with staves, maces, axes, Nó giống, and nó unarmed bắt đầu giống attacks. Cremation nhưng mà Strike the ground to create a chasm that winds Ủa towards cái này you. có rồi mà ta Tectonic Slam nó cũng nhìn y chang vậy. nó điệt spam thì nó chẻ thành 3 nhánh đó chú. It releases a Nó chẻ burst hẳn of ra 3 fiery nhánh, còn này có một projectiles nhánh that một. explode on striking the ground. Enemies hit by multiple impacts will take a lot of stacked Nhìn damage. cũng ok. Use it up Mortal close for Strike reliable 2.0. bursts of damage Mortal or aim Strike. far away to damage a larger area. Frozen Legion is an unusual spell, summoning a ring of icy statues that attack the with your fuck? own weapon damage. Hey. The skill has multiple cooldown stacks and consumes all cooldown uses at once to summon a statue for each available cooldown. The statues perform a sweeping ice slash, and these sweeps can overlap, resulting in multiple hits against targets close to you. Holy fuck. The spell can be used with staves, maces, and axes. The skill is particularly powerful with slow, heavy weapons, as while the statues will use your attack speed, you should instead prioritize the spell's own cast time and cooldown. This expansion also introduces many new Val melee skills. As you know, equipping a Val skill gem grants you both the Val and regular version Val? of the skill. Vault As you kill melee, enemies, vault. the gem charges up with their souls, and after a Okay, certain number are okay, collected, okay. the Val skill Melee. can be used once. Melee kìa. Most of the new Val Okay. skills introduced in this expansion are melee Fuck 'em. skills, and this results in an indirect buff to any Không melee đến nói builds rồi that nhưng use mà one đừng of có these vào cái chiêu này skills. được không? Where previously you'd just be using your melee skill to kill enemies, you now get to Vậy nó vẫn vậy. periodically use a super-powered version of the skill. Fuck. If you like Flicker Strike, you'll love Val Flicker Strike, Strike Val! as it really dials up the concept of letting Flicker flames Strike's back, yo! Ui. Val Flicker Strike causes What you the to fuck? flicker dozens of extra times, slashing enemies. During this time, you don't deal any damage to the enemies you slash. You're quite vulnerable, you should not leech any Kiểu như trong mấy fortified cái anime space. á, chém trước rồi xong When lát you nữa nó finish chết. flickering, if you survived, of course, you'll be rewarded Không, nó with a giống như single samurai huge hơn hit á. of damage against each enemy you slashed. Val Cleave is a new Val skill that buffs the behavior of its non-Val version, in a similar way to how Val Reeve works. Val Cleave triggers 2 buffs, one when you kill a rare enemy, and one when you kill either a rare or unique enemy. The latter is a strong buff to regular cleave, which you can keep up almost permanently if you're able to kill rare or unique enemies often enough. The bonus for killing a rare enemy is that you get to steal its mods for a time. Nó You can bắt đầu enjoy giống part of the Headhunter power rồi of đó. having a headhunter without actually needing to find one. Vừa nói xong. Overall, Val Fuck. Cleave is a pretty powerful upgrade to any melee build that could run Cleave. That +2 radius buff is looking pretty good now, right? Don't Chơi mày hurt me. leo chú ơi. Có We'll Headhunter free. showcase the other new Val skills we're introducing over the coming week. The Forbidden Sanctum But I don't expansion want that introduces skill. over 15 new unique items, from Okay, Sanctum unique items. exclusive AoE lớn units thì to chơi ones that cũng can be found from Path of Exile's pinnacle bosses. Bây giờ nó còn nhỏ I'd like lắm. to show you Không 3 đáng. examples of these, designed by winners of our prior league's boss kill races. Progenesis is a unique amethyst flask that was designed by Ben and drops from the Uber Maven. It's a defensive flask that grants a mini version of the Petrified Blood effect, but without requiring you to be on low life. This is a useful tool to prevent you getting one-shot by large amounts of incoming damage in scary situations. Rational Doctrine is a unique jewel that was designed by Rawlings and drops from buy Uber this shit. Venarius. By manipulating your attributes, you can change how this jewel behaves.
While the ideal dream outcome is that you manage to get your strength and intelligence tied for highest, enabling both of the benefits simultaneously, the jewel is still very powerful if it only grants your choice of permanent consecrated ground or permanent profane ground. Entropic Devastation is a pair of unique gloves that were designed by Gucci Pradas and dropped from the Uber Shaper. Currently, the ways to get Spell Impale are very limited. These gloves provide the powerful property of causing all of your spells to impale on crit. So let's talk about unique weapons. What the fuck? Specifically, endgame unique weapons. Unique weapon. In many ways, the weapon is the most iconic and important item on a character, so it's very important that we make them exciting and worthy of their unique status. While some unique weapons have special properties that enable entirely new builds, others are best compared to powerful rare items as a primary Lâu rồi source Chris of không đi damage. biển phơi nắng, nhìn We trong have to bóc be very luôn. careful when pitching the power level of these unique weapons. ở If they're nhà not này powerful chắc enough, mèo then nhiều they're quá. useless and are ignored. But if they're too powerful, then they discourage entire archetypes of characters from trying to find or craft rare Bên đó giờ weapons. đang mùa hè mà ông trong bóc kiểu Interestingly, này. the above problem doesn't apply to belts. Despite Mageblood and Headhunter both existing as extremely powerful unique items, people still craft plenty of rare belts. That's because Mageblood and Headhunter are extremely rare, and people don't actually expect they'll reliably get one in a league. Players tend to treat them as luxury upgrades to their build, rather than something they're certain to get. In this expansion, we're promoting 10 iconic but underused unique weapons to the same tier of rarity as Mageblood and Headhunter. We are buffing them a gigantic amount and are making them incredibly hard to find. Harder to Remember when find. Starforge used to be an No. exciting item? Well, after this change, it certainly is Nói cho again. mình nhận sẽ đâu. It still Who drops cares? exclusively from the Shaper and the Uber Shaper, but it'll take Ủa a cái lot kia nó of bớt runs một or a đống lot of đam luôn luck chú to ơi, earn it. nó bằng một cái kiếm bình thường ấy. Over the next week, we'll reveal the other unique weapons that have been massively buffed. We have targeted around 10 iconic underused unique weapons and have generally buffed only their damage stat, but by a lot. Cái Physical cung damage. này, wow. We've made a number of changes to jewels that are covered in a Cái cung recent cầm balance đậm manifesto, ở, but in nó case you như missed it, dạng we là want to đồ quickly summarize what the changes are. để đi farm ấy. In the Forbidden Sanctum expansion, we have made jewels a better source of ailment mitigation by buffing the values of ailment-focused jewel modifiers and adding new modifiers that enable mitigation to a wider variety of ailments than before. We've Offer một also xe nha. removed some ailment mitigation modifiers that were Nếu only không available chơi on jewels crit through thì corruption, ok. because there are now Chơi better crit options thì than the regular jewel mấy cái mod. này nó ăn vào This also means mấy that cái dòng other crit. desirable corruption Nó bị modifiers mất like dòng crit. immunity to corrupting Rồi, blood này một are xe more nốt likely luôn. to roll. We want the moment Này of cho finding không ai unique thấy jewels to chứ. be way more exciting than it currently is. We've added a handful of new, very powerful unique jewels and have removed some old, less interesting ones. Ui, An what the... example of one of these new Ủa? unique jewels is Cục này trước là Firestorm, cục which sex propagates strand đúng any không? modifiers to your ignite mitigation Ủa to không? other elemental Attribute. elements. If you're able to substantially reduce the duration of ignites on you, then you can use Firestorm to không chắc basically cục shrug chùa off mới, any chứ phải elemental cục lại. element. For full information about the other changes to unique jewels, check out the Balance Manifesto post we made recently. Okay, sure. We've rebalanced curses to make them stronger Fucking when you hex. matter most against unique monsters and pinnacle bosses. We have buffed several hex-related unique items and reworked unique items that previously interacted with Doom. 100% curse To on me. replace the Doomsday Keystone passive, we have brought back a version of an iconic curse-related keystone from the past. We've introduced some powerful new unique items that interact with hexes, which we'll reveal in the lead-up to launch. Thick flat For more email. details on changes to curses, check out the Balance Manifesto we posted recently, or the patch notes that will come out after the live stream concludes. When we first created the Arch-Nemesis monster mod system, our goal was to improve Path of Exile's outdated set of monster mods with new and interesting mechanics that have modern game balance. We feel that Arch-Nemesis did introduce a lot of interesting mechanics, but it unfortunately had several of its own problems. Bye. We have replaced Just Arch-Nemesis delete with a system that is more similar to the way monster mods worked in the past. The new monster mods are a lot simpler. They now each do one thing and very clearly state what they do. Each encounter with a rare monster is now less complex and is easier to understand in the heat of combat compared to Arch-Nemesis. You'll still encounter challenging combinations of mods from time to time, but this emergent synergy will be rarer than it was under Arch-Nemesis. The goal is that combat is interesting and varied, with moments that get your heart racing, but without the frustrations of the Arch-Nemesis system. Nhưng mà vậy là họ giấu mấy Let's talk cái about thành phần rewards. hưởng đi á. Under Bỏ lỡ mấy cái Arch-Nemesis, tên it chứ. often felt mandatory to bring in a magic find culling character to kill Sure, some why not? monsters for Giờ you là in không order biết to nó sẽ drop maximize gì your nữa. rewards. In the new system, we've added a significant pool of new rewards to rares, but the reward that is on the monster is hidden and not associated with a specific mod, so you don't know what kind of rewards you will get until you kill the monster. Rare monsters with more mods are more likely to have these special hidden reward bonuses. Bây giờ nó bắt đầu giống To find out more about other balance changes that are đó. taking place in the Forbidden Sanctum, Đi gian vậy check á. out the patch notes which will be available when the live stream ends.
Over the last year or so, some of our senior developers have been tinkering with a more challenging way to play Path of Exile. We've been publicly alpha testing Hơi this thất mode, vọng một known as xíu với Ruthless, cái for the glitch last month, mechanic. and are planning to bị make thất it vọng available thật to luôn anyone ấy. who's interested alongside the launch of the Forbidden Sanctum next week. Nhưng mà nếu bớt farming chơi cũng là một cái Ruthless tốt. is an optional additional Thôi, thôi, character chơi flag đỡ like tháng. hardcore or solo self Cái Vòng memory that á. completely Flashlight. changes how Path of Exile feels to play. Ruthless is a lot more difficult than regular Path of Exile, but it doesn't achieve this by making the monsters harder to kill. It instead focuses on reducing character power through extreme item scarcity, limited crafting, Ai and cũng many skip other hết. changes such as support gems being drop only. Yeah. We've posted an article about the philosophy and rules of Skip, not Ruthless on interested, pathofexile.com/ruthless. We plan to Skip, release this mode boring, alongside the Forbidden Sanctum expansion in a skip, week. In addition to being a character flag like hardcore or solo self-found, it's Tôi also không biết mấy ông available sao as a nhưng mà modifier for cái private leagues. cái đít mùa sau To be không clear, trọng the á. Nhưng mà Forbidden được cái hai Sanctum mình League chơi content với can lại be đồ played in unit Ruthless nữa with hai món quan appropriately trọng balanced được. rewards. Ruthless is still Hay very cái experimental bầu during á, rồi tôi 320, quan tâm gì đó and we hả? won't be afraid to make mid-league balance changes to it during this experimental phase. Ông nào mà Ruthless top is 1 not bên rất for đẹp thì everyone, chắc cũng hay but lắm so á. far it has found a supportive and growing group of players who enjoy the additional challenge that it brings. If it sounds like something you're interested in, then try it out next time you're looking for a new way to enjoy Path of Exile. This expansion also contains a number of small quality of life QOL, give me improvements. something good. Some examples are divine vessels can now be used by right-clicking them rather than taking them to Sin. Oh my. On the player overhead Yes, life bar, thank the you. energy shield bar is split into a separate bar. You can now No! right-click an itemized Temple of Atsuatl to see its layout. Why? And most importantly, beast crafting recipes that add mods to flasks now actually say what the mods do. Oh, okay, We'll that's post good. more information about Okay, these and other okay. quality of life improvements in Thank- the lead up to release. Thank you. Today Fuck we're yeah. launching 2 new series of supporter packs, the Forge and Gemling packs. Each Supporter tier pack. contains the pack's full face Hóa ra là value 4 and năm mình points chỉ plus chờ đợi cái several điều này exclusive ha. microtransactions. These packs will only be available for the duration of the Sanctum Challenge League and will leave the store forever in 3 Nope. months. As always, these microtransactions Mấy are giờ entirely cosmetic mở and do server not mới affect vậy your anh em? À, character's ngày 10 tháng progression or 12 power. lúc 2 giờ The tối Forge nha bạn. series of supporter packs contains 6 Thứ bảy exclusive tuần sau, Tối 2 nha, giờ sáng. 2 giờ sáng. Ừ. 2 sáng thứ bảy tuần sau á. The clockwork Uchiha. back attachment Uchiha ramps up mà as ra you build a kill thì sợ streak, đấy. building pressure and releasing it when your streak ends. That's Ngày 10 it? tháng 12, 2 giờ sáng. The Delirious Hideout decoration lets you summon delirium fog in your hideout at will, complete with strange voices and terrifying apparitions. I don't want that in my hideout. Nói nghe. Fuck, no. Delirium everywhere, ám ảnh lắm rồi. The Forge Thề. Guard armor set summons a Sợ hammer lắm and luôn á, anvil so that thề. everyone nearby can watch you craft. Oh, that looks nice. The Ethereal Fusing Feeling effect turns your item linking attempts into a spectator sport. If you manage to hit a 6 link, people watching are even prompted to send a congratulatory message. Hộp cho những người livestream. Yay! Let's go. Xong Summoning the rồi nữa thì có thằng Crowstorm ghi portal chữ effect causes a murder of crows là to ma erupt vô from the cái. portal. The portal becomes dormant if you are too far away from it, causing the crows to take to the skies. The High Templar weapon effect smites the undead you fight and scours the souls of those you put to rest. Đánh cái ba lên thiên đàng luôn. The Gemling pack series also has 6 exclusive microtransactions. The Beehive weapon Around effect this? lets your weapon The- play host yeah, to a yeah. swarm of angry bees, which erupt from Around the this hive back. whenever you hit an enemy with the weapon. Critical hits cause the hive to send out its best warriors. The Stampede Quicksilver Flask makes you the leader of your own personal rower herd. Activating the flask causes a host of ghostly rowers to charge alongside you. Oh, chưa đủ lag. This is the Gemling Chưa đủ Artificer lag armor á. set. It is inlaid with gems that match the gems you've socketed in your items. Oh, that's nice. Crafting gems with gem cutters prisms, Val orbs, or regrading lenses visualizes the process for all to see. This armor set also includes alternate gem level up effects. No. Prospero's ring blesses you with a constant shower of A coins, ring? and it helps you thank players you've traded with through a hearty fist bump. Oh. The consuming ooze pet bounces alongside you and devours corpses in your wake, spitting out a tidy pile of bones. Oh. Finally, this pack allows you to reunite with Kadero Perandus, Cool. inviting him to your hideout as a vendor. In addition to buying items from you and using his connections to accept your divination cards, he'll provide commentary on your goods, equipment, and anything else he sees fit to judge you for. That might be a little too much to drink, even for me.
Kadiro has hundreds of lines of voice acting. What? Oh, NPC chỉ để bắt a đồ. mighty headhunter. I'm so impressed. Try to duck when the brain fragments splatter everywhere. You wouldn't want to sully your armor. Okay. The fuck is that? These new packs are available It's a right meme. now at pathofexile.com/purchase. New meme. Purchases like these directly fund the ongoing development of Path of Phần Exile Việt 1 and new 2, meme and we đó. really appreciate your support. Meanwhile, the Knight and Rogue packs leave the store forever in 1 week, so now's your last chance to purchase them. No, The Calandra No, edition supporter of pack Cleric's một chút Vault xấu quá. Pass is only available no, until the end of the I don't want to Calandra buy League, anything. and will be replaced Please. with a new set of unique items when the Forbidden Sanctum launches. 3 giờ sáng. By the way, 3 giờ we're sáng hoping mùa to hè, film mùa season đông là 2 giờ 11's sáng. build of the week once the Forbidden Sanctum comes out. If you want to submit your build for the season, share your build guide on the class forums on pathofexile.com. Next up, we've got the Q&A with Ziggy D. Once that ends, we'll post the full patch notes ông for the Zig- Forbidden Sanctum. Ông Ziggy Over the ổng next giờ này week, ông our chơi game community khác team luôn will rồi. post the expansion's challenge rewards, Ziggy D. information on how to update your item filters, nghĩ- ông all nghĩ new and sớm changed luôn á. gems, and information on Ok, how to prepare ngày for mai tôi launch. sẽ coi lại cái On launch weekend, we expect to review release này, the new để coi mystery kỹ box lại and cái we'll follow up mechanics with của the cái new league Pyrelics mới Vault và Pass sẽ on the làm days cái after video launch. tổng hợp lại nó sau cho anh em Thanks hiểu for hơn á. joining us and Chứ checking giờ out the coi cái này Forbidden Sanctum. đầu We tiên can't mình wait thấy to là join you hơi in thất bại, Raycast on cái gì December. hơi thất We'll vọng begin the với league Q&A mechanics. shortly, so please get your questions Với lại cũng ready. chưa hiểu hết toàn bộ, right? Yep. So yeah, that's the reveal. Cảm giác như thế nào sau khi xem cái này Kelly? I don't want to say anything. Phải chơi rồi mới biết đúng không? Nhưng mà Actually, nhưng mà thích nhất là cái bit á, cái memory của bit á, thì mình được grab mấy cái, mình được đổi dòng của Watch Your Eye. Ok, cái đó gamble cũng vui nè. không, nó là reroll thôi. Nó là reroll lại, nó giống như phần của combo vậy á, nó reroll lại hên xui. Không, reroll đó không biết là reroll lại những cái stats luôn hay là reroll lại những cái chỉ số thôi, như là không cái biết nó có thay device. đổi luôn hẳn là cái dòng của con Watch Your Eye không. Nếu mà Không. thay đổi được kiểu đó, ngồi cũng nào cũng ngồi cày cái memory. Hy vọng là đổi luôn cái những cái dòng ở trên đó, chứ không phải là nó thay đổi chỉ số không, chỉ thay đổi chỉ số không như cục device này, chán quá. Chưa có được cánh với chủ 29%. Fuck. Coi đâu vậy? Chưa reset lại cái trang đó là thấy restart lại cái tweet á. Còn như chỗ ông nghĩ sao về lúc mà xem là cái clip mới? Đang Đúng một cảm xúc thôi là thở dài. Yeah. Tiên một mối. Qua một mùa League of Calandra là phải đi vô một cái nơi khác để mà chơi, không có nó không nằm trong map rồi, là đã thấy Nó shoot ra thẳng khỏi map luôn. yeah. Rồi xong giờ thêm cái này nữa, lại đi thêm một cái khác mà không phải là ở trong map nữa, Xong nó nấp boss. nhưng có quá nhiều thứ để mà đi á. Bắt đầu nó giống như nó bắt đầu nó chuyển sang dần BB2 vậy á. Làm nhiều thứ, làm nhiều việc lên để cho mình làm ấy. Chuyến này thì quá nhiều, không biết là nó có rewarding hay không, tại vì mùa trước League of Calandra nó không có rewarding chút nào để mà đi đúng không? Về sau này cả tháng sau nó mới bắt đầu rewarding để mà đi. Hy vọng là nó rút kinh nghiệm từ League of Calandra và cái League Mechanics này nó cho mình phần thưởng nhiều ngay từ đầu chứ không phải là chờ cả tháng sau nó mới gì. Với lại mong nữa, nhưng không biết họ có sửa là cái độ cái tỷ lệ drop không, chứ hay ghê lắm luôn. Đi map à, tỷ lệ drop khi đi map. Hình như là tại vì nhiều ông không có đến nỗi mà mấy ngày đầu mùa không có đủ alchemy đập vô map, không có đủ nên tin vào để up map. Số đừng ngu. Mà thấy cái League Mechanics này thì nó drop, cái số lượng drop nó như là bên League of Calandra vậy, chứ không phải là tùy vào cái quality. Hầu như nó cũng ổn, nhìn đại khái nó vẫn ổn nha, nhưng mà nhìn nó hơi giống lab một chút, vừa giống lab mà nó vừa giống haze. Xong rồi nói chung
Nó giống như thêm synthesis cũ vậy. Rồi xong thêm cái mechanics là cái gì resolve gì đó, phải có cái đó thì mới chạy được, thì nó cũng giống như Delve vậy đó, phải có cái fuel thì mới chạy được. What? I Càng don't ngày understand, man. I càng don't ngày càng phức understand. tạp. Cái mechanic mới này phức tạp phải. Muốn nó qua B2 không lẽ nó giữ luôn cái này, nó giữ hệ thống này thì nó cũng hơi bị tà là quằn Làm với quen đi lại cho chơi kịp. mới quá. Nó don't know. Xem mấy tiếng được nhận quà với anh không biết nữa, nãy giờ anh cứ ngồi treo thôi à. Hình như là chơi phải coi phải nửa tiếng thôi mà ta, Ừ. hay là 45 phút gì đó. Hãy xem 45 phút để nhận phần thưởng, hãy cố gắng, bạn chỉ Hình như còn vậy. cách 22%. Bao nhiêu phần trăm rồi Kelly? Kệ có ông còn nói ghê quá lằng nhằng. Ừ. Nhưng mà cứ chơi thử coi sao 45 phút. biết đâu được. Maybe có thể là nhiều người thích. người xem rồi. That's it. Ê, với chủ có để ý là cái cốt truyện của về sau này nó bị sơ sài quá vô. Cốt truyện của list mới nó bị sơ sài cái gì? Nó không có theo một cái trình tự, cũng không kể tên, bla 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 bla, không dài dòng. Với cái review này ông Wow. hình như là ông nói hoàn toàn về cái mechanics không, là đã hết rồi, không còn cái story hay là gì hết. Người chơi cũng không care về story lắm, nhưng mà cái để mà giải thích cái mechanics này, nếu các ông giải thích thì cũng khó hiểu, tại vì nhìn vô cái bản đồ kìa là thấy nó hoàn toàn như thế nào rồi, có quá nhiều thứ để mà lựa chọn. Với tụi tính mùa sau chơi chưa chủ? Hả? Wait, what? Bro, Yep, can you hear me? bro. Happen. Oh no. Nghe em có ly vô, vẫn còn mà, đâu rồi? Hả? Yep, Alo, yep, nghe em cái ly. nghe. Okay, okay. Ôi chủ tính mùa sau chơi gì á chủ? Không biết nữa, để coi thử có cái build nào ngon thì chơi, còn không thì chắc là thử chơi trap hoặc miner gì đó. Tôi tính chơi iTrap ấy. It's good. Vừa rồi Delirium Everywhere tôi cũng chơi Ice Trap. Cái đó đam, flash đam nó có sẵn trên skill rồi, nó cũng mạnh nó sẵn rồi, chơi cũng được. Và một cái là thằng Assassin, thằng Shadow về sau reroll mới chơi cái build gì. Chơi để chạc. Flicker Strike, Trickster cũng được ấy. Mùa này người ta chuộng cái đó. Zoom được cái này trâu. Trâu hả? Trickster mà trâu hả? Nó trâu lắm, từ lúc Trickster nó reward là nó trâu. Right. Build Flicker nó trâu. Kiểu Flicker được vô người của boss là con boss đánh kiểu gì cũng không nhả luôn, cũng không chết được luôn, mình không chết đấy. Nó hơi dị. Có thể là Ice Trap, hoặc là tôi có thể chơi Winter Eye Miner. Trời ơi. Eye of Winter hay Winter Eye gì đó. My Winter nhưng mà dùng để đi quýnh boss á. I mean good. Còn không SRS cũng được ấy không? Nhưng mà có ông nói mùa sau có vẻ nhìn hay mà sao không chơi gì. Tại vì chắc là mùa League of Clans ra ông không chơi đúng không? Ông chơi mùa League of Clans ra rồi ông sẽ hiểu cái cảm giác là Nó kiểu là nỗi đau nhân thêm nỗi đau á, kiểu vậy á. Từ disappointed xong rồi thành disappointed. Cái vấn đề ở đây vẫn là gọi là cái mechanic của nó không mà Okay. nếu mà nó rewarding, nó cho mình nhiều
phần thưởng từ cái này thì đáng, nhưng mà nếu mà 18 chaos không thì đầu game thì nó worth it, nhưng mà về cuối game 18 chaos như là đồ bỏ vậy, ai mà đi. Trừ khi là nó rớt hẳn cái gì đó rất là ngon. Từ khi rớt 10 divine hay là Oh, cái chục fuck. divine gì đó. Shit. Mà vẫn không thấy là nó mention cái divine có mảnh không ấy à? Hình như là không. Divine vẫn chưa có mảnh. Divine chứ chưa có mảnh. Nhưng mà card thì nó có card của Divine mới 7 Divine. Thôi, card. Thôi cái card Brother Stash 5 Exile tôi không thấy nó đâu luôn á. Cái card này đừng có hy vọng vào nó. Lê Hoàng trước mỗi lần coi live trailer là có 15 anh em coi chơi chung, giờ còn có 3, 1, 3, 12 đi. Anh em bỏ game hết rồi, chán sự. Thề. Tụi tôi dư dẫn tâm lý lắm, không biết chừng nào tụi tôi mới bỏ game nè. Ê, 40 phút rồi kìa anh em, coi thử có đó được cánh chưa. Có cánh ở đâu nhỉ? Giáo chủ reset lại cái tweet đó một cái nữa xong rồi giáo chủ coi lại cái phần bên phải, bên chân chat thêm tất cả 9% của chủ. Kìa new event. You are 9% away, còn 9% nữa. What? Oh shit. Mình nhìn liệu còn thở được không? Còn thở được. Tại sao lại không? Gazi còn chơi được là mình còn chơi được á. Thiệt. Mình nhìn còn khỏe, nhưng mặc dù tôi không chơi mình nhìn, nhưng mà nhìn nó khỏe mà, nhìn nó vẫn còn bình thường à. Nó không có thay đổi gì nhiều đâu. Ai bảo mình nhìn bị nớp chứ ông Gazi chơi vẫn còn thấy bình thường luôn á. Các bạn đừng lo là Minion chết. Nếu mà Minion chết thì đầu tiên là Gazi TV, K Gaming. Cái kênh nó sẽ chết trước. Tại vì toàn là chơi Minion không à. Nhiều kênh chơi Minions lắm nha. Giờ một phần mùa này nó vẫn giữ Divine là cái currency chính để mua đồ đó, tinh để build đó. Nghe nói mình nhìn độ đắt hơn, chính xác là mình phải bỏ nhiều tiền hơn để có sức mạnh như mùa trước. I mean không nó nổi vậy nữa. Bỏ hơn rất nhiều. Fuck. Không thấy Absolution nếu mà chơi bình thường cũng được này. Để coi cái patch note ngày mai nó như thế nào. Dạ chủ nhớ cái vụ mà Gazi bị mất con AG đó chú. Yeah. Không, đợt đó ông cũng làm hơi quá. I play tested it and I don't like it. It's shit. Hơi quá thật sự. Nó trở thành cái meme luôn. Mùa trước thấy các streamer làm hơi quá, hơi lố. Về drop thì nó ảnh hưởng đến những người mà đi nhóm và farm những cái content khó thôi. Còn những người mà chơi bình thường thấy cũng bình thường thôi, không có gì nhiều. Bây giờ để mà nói chạy map, chờ nó rớt divine thì chừng nào mới có đủ tiền để mà mua. Đúng rồi, chờ khi là hơn giống tôi rớt hẳn 2 gấp nghe. Fuck. Giờ đi map chờ divine rớt thì ơi. Cho nên kiếm nhiều cách khác để mà kiếm tiền thôi. Không, mùa này kiểu chơi bình thường ấy, chơi kiểu farm petition bình thường thì hết vẫn ổn, nhưng mà cái vụ mà trong map mà farm thì là drop giống như cái kiểu gì ấy. Hồi trước đó 3.18 thì nó đang còn rất ổn nha. 3.18 là lồng đèn, mùa lồng Sentinel. đèn đúng không? Sentinel. Thì mùa Sentinel nó rất nhiều quá mà biểu. Ủa, nó rất cái một mùa luôn, nó đã trời. Qua mùa sau nó thu lại. Apple được. Mùa sau thật thu hẳn. Ê chả ơi, mày phong hơi nhiều đó. Card on crit á, card on crit được mà. Card on crit bình thường nha, được, thoải mái. 15 phút chưa cho nó xong. Mà quan trọng là cái chiêu gì nữa chứ. Card on crit vẫn bình thường.
Xanh. Ủa chủ, vậy là mấy cái crush á, họ nói về mấy cái crush ở trong bad note ấy, vậy là nó tốt hay nó xấu vậy chủ? Theo tôi thấy thì nó cũng ok á, tại vì nó bỏ đi cái mechanics của Doom. Cái Doom đó nó rất là tốn thời gian. Lúc trước tôi chỉ thử Headlight một lần, tôi không biết tính Doom sao luôn. Giờ nó bỏ đi Doom thì chắc chơi đi Curse sẽ ổn hơn. Chơi band cũng được. Cánh rồi nè. Nói chung là mọi người thấy độ cái vụ drop cũng đúng thôi, chơi kiểu drop nó thích mắt quen mắt, giờ nớp nhìn chán. Nó kiểu nó giống như là một cái hạt mod khác vậy á. Nó khác thằng Tài giống như những đợt trước đây luôn á. Được cái cánh. Còn mùa Little Calandra này mấy ông kiểu canh mấy con mà gót touch đúng không, xong mấy ông vô rớt diva một người. Cái cánh hồi trước cũng màu đỏ này, cánh một trước là cái cánh từ 7 tháng trước nhìn đẹp hơn. Nhìn được hơn đúng không? Yeah. Nhớ tôi có cái cánh màu đỏ rồi. Wait what? Where my phần thưởng? The fuck man? Hey, Vô cái nào thôi. quà tặng nhận ngay. Fuck. Tất cả các chiến dịch. Rồi nhận được rồi. Fuck man. Cái này quan trọng là chip hay CPU? How about cả hai? GPU là CPU? Cả hai á. How about cả hai? Thật ra là cả hai. Tại vì nó chiếm nhiều lắm. Nó render xong rồi nó FPS. Nói chung là nó nhiều thứ nó tổng hợp lại nó gộp. Yeah, RAM cũng ok một xíu nữa. Hack. 3D Excel. Trời ơi mình chưa cập nhật. Yeah. RAM được khoảng Mà 16. cập nhật mấy bữa nay nó 10 sao á, nó phải đứng một lát rồi sau nó mới bắt đầu cập nhật chứ nó không có cập nhật. Cánh. Maybe I will play Headblast mùa sau. I don't know. Headblast Chaos Damage. Cái cánh nhìn xấu vậy. Nhìn Thế nhưng mà có vẫn không. nó giống như Demon nè. Demon. Ngủ ngon Lê Hoàng ơi, ngủ đi cậu. Ơi đi ngủ thôi mọi người ơi, mai tôi xem lại cái này rồi xong Đúng tôi rồi, làm video cần phải sau. đi ngủ. Bye. Hôm nay Bye. không hào hứng lắm. Ok bye anh em nhá. Bye bye, see ya. Bye. Bye. Oh fuck.